video này được không? Đây là cách mới được, đang cực hot dạo gần đây. Ngoài nhà hàng một phần ở tay trong mình, cả nhà ai cũng mê. Thực hiện một công nghiệp, thái thành từng miếng mỏng, rồi thả thái sợi. Bật một quả trứng vào bát bánh tăng. Thả thêm với bạn chỉ là việc đơn giản.